Xin kính chào quý vị, tính tới hết tháng 5 năm nay, xuất khẩu tôm Việt Nam mang về 1,9 tỷ đô la, tăng 41% so với cùng kỳ năm ngoái. Xuất khẩu tôm trong riêng tháng 5 nổi lên một điểm dễ nhận thấy, đó là tốc độ tăng trưởng xuất khẩu tôm sang thị trường Mỹ chững lại, trong khi xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc bật tăng. Đà tăng trưởng xuất khẩu tôm Việt Nam sang Mỹ trong tháng 5 chững lại, chỉ tăng gần 3% so với cùng kỳ năm ngoái, đạt 99 triệu đô la. Xuất khẩu tôm Việt Nam sang Mỹ trong tháng 5 chững lại sau khi ghi nhận tăng trưởng 52% trong tháng 4. Xuất khẩu tôm sang thị trường này trong 4 tháng đầu năm có mức tăng trưởng dao động từ 25 đến 61% so với cùng kỳ năm ngoái. Lũy kế 5 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tôm sang Mỹ đạt 390 triệu đô la, tăng 33% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong vài tháng qua, Mỹ nhập khẩu tôm với số lượng lớn từ các nước như Việt Nam, Indonesia, Ấn Độ và Ecuador, dẫn đến tồn kho hiện ở mức cao. Điều này có thể làm giảm nhu cầu mua của các công ty nhập khẩu. Tổng nhập khẩu tôm của Mỹ trong tháng 4 năm nay đã ghi nhận giảm so với tháng trước đó. Bên cạnh đó, lạm phát tại Mỹ tăng cao kỷ lục, chính sách mới của Trung Quốc về phong tỏa nhằm hạn chế Covid, chiến sự ở Ukraine, tình trạng thiếu lao động và những khó khăn trong chuỗi cung ứng tại Mỹ có thể tác động tới doanh thu bán hàng tại Mỹ và nhu cầu tôm của người tiêu dùng nước này. Dự kiến, xuất khẩu tôm Việt Nam sang Mỹ trong các tháng tới sẽ không tăng mạnh như các tháng đầu năm. Chỉ đến tháng 9, nhu cầu nhập khẩu tôm của Mỹ mới phục hồi mạnh trở lại để phục vụ dịp lễ Tạ ơn và mùa lễ hội cuối năm. Xin được chuyển sang thị trường Trung Quốc. Kể từ tháng 3, xuất khẩu tôm Việt Nam sang Trung Quốc đã bật tăng so với 2 tháng đầu năm, liên tục ghi nhận mức tăng trưởng 3 con số. Xuất khẩu tôm sang thị trường này từ tháng 3 đến tháng 5 tăng trưởng dao động từ 126 đến 140%. Tháng 5 năm nay, xuất khẩu tôm sang Trung Quốc đạt 88 triệu đô la, tăng 126% so với tháng trước đó. Lũy kế 5 tháng đầu năm, xuất khẩu tôm sang thị trường này đạt 275 triệu đô la, tăng hơn 100% so với cùng kỳ năm ngoái. Hiện chính sách phòng chống dịch bệnh Covid-19 nghiêm ngặt của Trung Quốc đã bắt đầu được nới lỏng. Điều này giúp nhập khẩu tôm của Trung Quốc tăng mạnh trở lại. Nhập khẩu tôm của Trung Quốc trong 4 tháng đầu năm nay tăng 26% về lượng và tăng 51% về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái, đạt lần lượt 224.000 tấn và 1,45 tỷ đô la. Hai nguồn cung tôm lớn nhất cho Trung Quốc là Ecuador và Ấn Độ đều có những lô hàng bị giới chức Trung Quốc từ chối trong tháng 4 do có dấu vết của virus SARS-CoV-2 trên bao bì sản phẩm. Do đó, nhập khẩu tôm từ Ecuador và Ấn Độ vào Trung Quốc đều giảm. Trung Quốc có thể sẽ tăng nhập khẩu tôm từ các nguồn cung khác, trong đó có Việt Nam. Chính phủ Trung Quốc đang thảo luận để đưa ra các chính sách kinh doanh thuận lợi và cung cấp các gói kích cầu để khuyến khích chi tiêu của người tiêu dùng. Điều này được kỳ vọng sẽ thúc đẩy tăng trưởng tiêu thụ tôm tại thị trường Trung Quốc. Xuất khẩu tôm Việt Nam sang Trung Quốc dự kiến vẫn tăng trưởng mạnh trong các tháng tới. Xuất khẩu tôm trong tháng 6 năm nay sang các thị trường chính dự kiến sẽ không biến động nhiều so với xu hướng của tháng 5 và phụ thuộc nhiều vào diễn biến nguồn cung tôm nguyên liệu. Từ đầu tháng 5, thời tiết và tình hình dịch bệnh trên tôm có chiều hướng bất lợi cho tôm nuôi, ảnh hưởng đến sản lượng tôm. Do vậy, nguồn nguyên liệu tôm không được khả quan như 4 tháng đầu năm. Do đó, vài tháng tới có khả năng nguyên liệu tôm sẽ thiếu hụt hơn. Xuất khẩu tôm quý 2 cũng dự báo sẽ tăng trưởng chậm lại so với quý 1. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.